Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 75, sau khi Diệp Phàm gặp phải Đồ Phi, hai bên đã bị bại lộ thân phận. Cứ thế, cả hai bị giáo chủ Ly Hỏa giáo tẩn trong một trận. Lúc này, cuộc chiến giữa hai bên diễn ra vô cùng căng thẳng. Ngay khi Diệp Phàm ra tay cứu Đồ Phi thoát khỏi một đòn, thì ở phía xa, giáo chủ của Ly Hỏa giáo đã liền đánh ra một cái pháp trận. Nhất thời, khi trận pháp sáng lên, nó lập tức vây lấy Diệp Phàm và Đồ Phi, rồi nhốt cả hai ở bên trong. Sau khi nhốt Diệp Phàm và Đồ Phi lại, tên kia cười lớn, bàn tay khẽ động, một cái sơn ấn khổng lồ đã liền xuất hiện rồi ập xuống. Trong khoảnh khắc đó, Diệp Phàm và Đồ Phi cũng phải kinh hãi. Rất nhanh, cả hai đã liền tiến hành đòn đỡ sơn ấn khổng lồ giống như một ngọn núi kia. Thế nhưng, tên kia khá mạnh, cũng bởi vậy ngay sau đó, Diệp Phàm đã phải hành động. Lại một lần nữa, anh ấy sử dụng ra tuyệt kỹ thần vương để lại. Nhất thời, khi màu vàng sáng lên, Diệp Phàm liền thu lấy hư ảnh của dấu ấn của đối thủ, rồi xoay người ném thẳng về phía đối thủ. Thế nhưng đáng tiếc, nó vẫn bị giáo chủ của Ly Hỏa giáo phá vỡ. Sau một đòn đó, tên kia lại tiếp tục ra tay. Nhất thời, theo bàn tay lão ta khẽ động, trước mặt hắn liền xuất hiện một cái lò lửa khổng lồ đang dần hấp thu năng lượng, rồi lơ lửng giữa không trung. Chỉ tích tắc sau, mang theo luồng năng lượng khủng bố, nó lại một lần nữa ập xuống hai người Diệp Phàm. Trong khoảnh khắc va chạm cùng đấu chiến thánh pháp, mặt đất nơi này cũng liền nổ tung, vô số những mảnh vụn tung bay tứ tán. Nhìn cảnh tượng xung quanh, Đồ Phi cùng Diệp Phàm cảm thấy kinh hãi, thật không ngờ được sức tàn phá của nó lại đáng sợ tới như vậy. Tuy nhiên, cái lão gia hỏa kia thì vẫn chưa dừng lại. Chỉ tích tắc sau, giữa không trung, một con chu tước khổng lồ đã xuất hiện rồi phóng thẳng trời cao. Ngay sau đó, nó liền cất tiếng hót thánh thót rồi phun ra hỏa diễm ngập trời, đánh thẳng xuống phía dưới, muốn thiêu đốt hai người Diệp Phàm. Trong tình huống nguy hiểm, rất may Đồ Phi đã lấy ra chiếc bát con trong tay hắn, rồi hóa khổng lồ đỡ lấy công kích đang lao xuống. Khoảnh khắc hỏa diễm ập tới, ngay cả chiếc bát cũng không chịu đựng được, mà từ màu xanh bây giờ đã chuyển sang màu đỏ. Nhất thời, mặt chắn kia cũng không chịu được nữa, trong một đòn kết liễu đánh ra, con chu tước kia đã liền há miệng, rồi phóng ra một đạo ánh sáng lửa đập vào màn chắn, khiến nó nổ tung. Nơi đây chìm trong biển lửa ngập trời, những người bị hỏa diễm đánh trúng, thân thể đều bị nó nướng chín, những tiếng kêu la thảm thiết vang lên. Rất may, trong tình huống đó, Diệp Phàm và Đồ Phi đã kịp thoát đi. Ngay sau đó, Diệp Phàm lấy ra chiếc đỉnh của mình, anh ấy liền dùng nó công kích về phía con chu tước kia. Trong khoảnh khắc ấy, con chu tước kia đã hết lực, nó đành phải bỏ chạy. Thế nhưng, Diệp Phàm không cho nó làm như thế. Cuối cùng, con chu tước kia đã bị anh ấy đánh cho tan tác rồi tiêu tán giữa không trung. Bị một đòn này, giáo chủ Ly Hỏa giáo trên miệng thổ huyết, trong mắt hắn ta tràn đầy kinh ngạc cũng sự sợ hãi đến cùng cực. Còn Diệp Phàm, anh ấy vẫn chưa dừng lại, ngay lập tức thân hình phóng lên. Ngay sau đó, bàn tay lớn màu vàng kim đánh lên người Thái thượng trưởng giáo Ly Hỏa giáo, làm thân thể lão ta lập tức bị vỡ nát, rồi cứ thế bỏ mạng. Ở bên ngoài, cái tên Đồ Phi nhìn thấy một màn này cũng không khỏi kinh hãi, trên miệng liên tục lải nhải gọi Diệp Phàm là thiên tài huynh. Ở đằng xa, sắc mặt các đệ tử Ly Hỏa giáo không còn chút máu, bọn hắn khó có thể chấp nhận kết quả như thế này, thế nhưng rất nhanh đã chạy trốn. Đáng tiếc ở bên ngoài, người của Đồ Phi cùng Vương Xu và Lôi Bột rất nhanh đã tẩn cho bọn chúng một trận rồi bắt lại. Nhìn thấy đám người kia, Diệp Phàm cũng ngay lập tức tiến hành tra hỏi bọn họ xem kho nguyên hiện tại đang cất giữ ở nơi nào. Nghe thế, đám người kia không dám chần chừ, ngay lập tức bọn họ liền dẫn Diệp Phàm tới kho nguyên của Ly Hỏa giáo. Tuy nhiên, lần này còn có thêm Đồ Phi đi cùng nữa, bởi vậy một màn tranh giành cùng tấu hài lại diễn ra giữa hai người. Lần này, Đồ Phi rất muốn dẫn Diệp Phàm về gặp ông nội của mình một lần nữa để khoe chiến tích mà mình vừa làm được. Thế nhưng, Diệp Phàm tất nhiên không chịu. Cuối cùng, sau một hồi tấu hài, hai người quyết định sẽ dừng tại đây, có duyên sẽ gặp lại. Xong xuôi, hai người dẫn theo người của mình cũng liền rời đi khỏi nơi này. Mục tiêu tiếp theo của họ chính là Huyền Nguyệt Động. Thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm cùng Vương Xu và Lôi Bột đã ở trước Huyền Nguyệt Động. Lần này, Diệp Phàm không hóa thân thành Thái thượng trưởng lão của Lạc Hà môn nữa. Bây giờ, hắn ta đã hóa thành đạo sĩ Mập Đoạn Đức với bộ dáng vô cùng bị ổi. Hóa thân hoàn mỹ, anh ấy cũng liền tiến vào bên trong. Và liệu rằng trong tập tiếp theo này, ngoài được chiếm một trận thống khoái, đám người Diệp Phàm còn làm chuyện gì tấu hài nữa? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Tập 76 Giặc Thiên đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.